slime nè. Sao các bạn thấy dẻo đúng không? Bây giờ mình sẽ chỉ các bạn cách làm slime nhé. Ok, giờ các bạn cần dụng cụ. Đầu tiên là một cái bát, rồi đồ khuấy, nước nữa, màu thực phẩm. Ở đây mình có 3 màu lận. Nếu mà bạn không thích xài màu thực phẩm, bạn cũng có thể xài mấy loại màu chuyên dùng để vẽ. Nhưng nếu các bạn không muốn dùng màu thì cũng được. Rồi, tiếp theo là một lọ keo. Nếu bạn muốn làm nhiều hơn, bạn có thể cho nhiều hơn lượng keo. Và một chai dung dịch rửa miệng. Rồi xong, bây giờ chúng ta bắt đầu bài làm nhé. Đầu tiên, chúng ta sẽ mở lọ keo ra và đổ vào bát. Rồi xong. Tiếp theo chúng ta sẽ đong khoảng 1,5 chai keo này. Nước vào. Đong nước vào khoảng 1 chai và khoảng 1,5 chai. Trời ơi, nó chảy nhiều quá. Nếu các bạn muốn slime dẻo thì các bạn có thể đong nhiều nước hơn. Rồi, sau đó các bạn sẽ khuấy đều. Nhớ là khuấy thật đều bạn nhé. Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ cho màu vào nhé. Ở đây mình sẽ xài màu đỏ. Wow, màu đỏ thật đẹp nhé các bạn. Wow, thật là đẹp. Bây giờ mình sẽ pha dung dịch rửa miệng với nước. Nếu các bạn không thích như vậy thì các bạn có thể đổ dung dịch rửa miệng trực tiếp vào. Bạn có thể cho từ 3 đến 4 giọt. Hoặc nhiều hoặc ít hơn nếu tùy theo ý muốn. Bây giờ mình sẽ đổ dung dịch rửa miệng đã hòa tan vào nước. Đổ từ từ thôi nhé các bạn, và tránh khuấy mạnh quá, để nhiều bọt quá cục slime sẽ xấu. Đúng lại rồi nè các bạn. Ở đây mình cho thêm một chút dung dịch rửa miệng nữa. Các bạn phải khuấy thật đều để cho dung dịch rửa miệng tan hết nhé. Wow, sắp đông hết rồi nè các bạn.
Giờ mình có thể chạm vào được rồi đấy. Nhưng mà vẫn còn hơi dính nha các bạn. Các bạn có thể cho thêm dung dịch rơm miệng vào để cho đỡ dính hơn. Wow, xong rồi, giờ mình có thể thả nó ra ngoài. Rồi, giờ mình có thể đụng tay vào chơi được rồi nè. Không dính nữa nha các bạn. Các bạn cần nhào thêm một tí nữa, Hoặc đổ thêm một chút dung dịch rơm miệng vào tay, hoặc đổ vào slime để trộn trực tiếp trên tay luôn. nó rất là mát nha các bạn, dẻo nữa. Wow, rất dẻo nha các bạn. Màu rất là tươi và đẹp. Rồi bây giờ mình sẽ chỉ cho các bạn cách bảo quản. Nếu các bạn muốn giữ được lâu, thì các bạn cần một cái hộp. Giờ mình sẽ chuẩn bị một cái hộp như thế này, nhớ có cả nắp nữa nhé bạn. Rồi mình sẽ đựng trong hộp và đóng nắp lại. Khi nào bạn muốn chơi cứ lấy ra là chơi. Nhưng mà nếu các bạn muốn nó dẻo và không dính nữa thì bạn có thể mở nắp ra để ngoài trời khoảng 5 tiếng. Không sai rồi. Cái này á, nếu như mà các bạn muốn nó đỡ dính và dẻo hơn trước á, thì các bạn có thể để trong hộp á, đóng kín nắp lại để 2 tiếng. Thì sau khi lấy ra chơi nó sẽ đỡ dính hơn. Rồi nhớ like và subscribe kênh của mình nha. Có gì thắc mắc cứ comment bên dưới. Bye bye. Chúc các bạn làm tốt.